tê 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 tê. Mình chỉ mấy bạn một cái mẹo nha. Khi mà mấy bạn á, mấy bạn ăn ăn cam ha, mình ăn xong rồi mình dùng cái vỏ cam này nè, mình hửi, mình cũng lưu thông được năng lượng, cái vùng mũi của mình nó dễ chịu lắm, mấy bạn làm thử đi. Vỏ cam là một dạng tinh dầu nguyên chất, thay vì mình phải đi ra ngoài mình mua mấy cái tinh dầu á, nhiều khi nó không có thiên nhiên bằng cái tinh dầu từ cái vỏ cam này đâu. Mấy bạn làm thử đi, mình thích lắm, mình thích ăn xong mà mình ăn một chút vỏ cam rồi mình lấy cái vỏ cam mình gấp lại để nó ra cái mùi tinh dầu, mình hửi dễ chịu lắm. I love you, thank you. La la.